khó lắm, thật sự khó lắm. Làm sao em biết được những thứ mà anh ấp ủ nơi xa xăm? Kiếm tìm hạnh phúc một thứ mà anh biết với anh nó chẳng có. Niềm tin anh đặt ở nơi em thì thật sự là không hề nhỏ. Anh muốn được yêu, được ai đó quan tâm mỗi khi đêm đông lạnh. Một chút hơi ấm đôi bàn tay che chở cho nhau qua từng cánh. Muốn được gần em thêm một tí, muốn được cầm tay anh bước đi. Và anh biết rõ tất cả chỉ là mong muốn riêng anh thôi em nhỉ. Anh đã rất đau, đã rất khổ khi mối tình đầu tiên bước qua. Từ đó dặn lòng rằng con tim này sẽ không yêu thêm ai cả. Và rồi một hôm em xuất hiện, cô bé hồn nhiên anh mắt hiền. Dù rằng rất sợ nỗi đau xưa, nhưng sao vẫn muốn đau lần nữa. Tâm tư dùng em biết bao nhiêu ngày chỉ muốn được bày tỏ cùng ai. Những dòng tin nhắn mang bao hy vọng không biết bao giờ được đáp lại. Để mà nói ra hết anh đã cố gắng biết bao nhiêu. Em vẫn làm ngơ, em vẫn thờ ơ. Sao em chẳng anh hãy cố gắng làm tất cả để cho em hiểu được tình anh. Một người say tim em đem đi mất chỉ còn mình anh nơi cô quạnh. Gom nhặt yêu thương vào lời nhạc u vơ giải sầu để bớt nhớ. Cô nhắm mắt lại tìm giấc ngủ để được gặp người trong cơn mơ. Chợt nhận ra đối với anh thì em luôn luôn là tất cả. Nhưng mà tại sao trong mắt của em tình cảm của anh chẳng là gì cả. Biết làm gì khi người đã nói mọi thứ chỉ là cảm xúc thoáng qua. Đóng tim lại và cô đợi chờ đến ngày giấc mơ này tan rã. Chúng ta là anh buông tay để